Để chuẩn bị cho công thức này chúng ta cần đến một quả dưa chuột và cần tây. Dưa chuột chúng ta sau đó chúng ta mài dưa chuột. Rồi chúng ta đã có dưa chuột bào nhuyễn. Đó. Bây giờ chúng ta sẽ lọc lấy chiết xuất lên nước cốt của dưa chuột. Tiếp theo chúng ta cắt cần tây. Chúng ta sử dụng đến máy xay điện. Chúng ta cho nước ép của dưa chuột, dưa leo vào. Và bây giờ chúng ta sẽ xay. Chúng ta đã có nước ép của cần tây. Bây giờ chúng ta chiết xuất nước cốt của cần tây và dưa chuột. Chúng ta dùng đến sữa tươi không đường. Chúng ta cần đến 3 thìa sữa tươi không đường. Chúng ta cần đến 1 thìa bột ngô, bột bắp. Chúng ta trộn đều hỗn hợp. Sau đó chúng ta cho vào một cái nồi và nấu trên bếp. Đun nhỏ lửa và đảo liên tục. Chúng ta đã thu được một hỗn hợp sệt. Bây giờ chúng ta cho hỗn hợp ra bát. Tiếp đến chúng ta cần một cái nồi. Chúng ta cần 2 thìa hạt lanh. Hạt nguyên hoặc xay rồi cũng được các bạn nhé. Chúng ta thêm 1 cốc nước. Sau đó nấu trên bếp. Chúng ta đun nhỏ lửa trên bếp sôi kỹ. Rồi chúng ta đã có hạt lanh. Bây giờ chúng ta sẽ lọc chiết xuất nước cốt hạt lanh. Rồi chúng ta cần một cái bát sạch. Chúng ta cần 2 thìa bột cần tây.
Chúng ta cần 2 thìa tinh chất hạt lanh. Chúng ta cần 1 thìa mật ong. Một thìa serum vitamin E. Rồi. Bây giờ chúng ta trộn đều hỗn hợp. Rồi, vậy là chúng ta đã có một cái hỗn hợp của cần tây. Đó, các bạn thấy chưa? Bây giờ chúng ta sẽ bảo quản trong lọ sạch có lắc. Chúng ta đã có tinh chất cần tây làm căng da, mịn da, trắng da và xóa bỏ những mụn lốt đầu đen, những lốt đen. Bây giờ tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn cách sử dụng. Chúng ta cần làm sạch vùng da mặt, da cổ và sau đó chúng ta lấy một lượng vừa phải bôi lên da mặt, da cổ và da dưới mắt. Chúng ta massage nhẹ nhàng để kem thẩm thấu vào trong da. Sau một lần sử dụng, các bạn cực kỳ là thích thú và ngạc nhiên với cái kem cần tây này. Các bạn sẽ giảm nhăn rất là rõ rệt, da trắng và lỗ chân lông được se khít. Các bạn hãy dùng liên tục, ngày nào các bạn cũng sử dụng, và sử dụng tốt nhất là trước khi đi ngủ. Chúng ta có thể để mặt lạ 30 phút, sau đó rửa đi và làm các bước tiếp theo là dùng dưỡng da. Hoặc các bạn để serum đến sáng ngày hôm sau, chúng ta rửa lại bằng nước ấm.